ven cái số mát này, được chưa? Nè đây cái anh này nha, biết chưa? Nè. Sợ giúp là không biết. Đây mình chở này, ven cái mát này, đúng không? Cái đỏ thì cái vị trí càng đo, thấy chưa? Ví dụ đây này có cái trụ, đây. Đây có hai cái trụ này, 1, 2, 3 này, được chưa? Có hai cùng hai đôi đó ở giữa đó đúng không? Lát nữa thầy sẽ đo, cái hai cái trụ này, hai trụ này thì trụ thì nó sẽ có bị viên loãng đúng không? Giảm nó mát đúng không? Rồi mà đây là dương, rồi đó. Đo vậy là